những cái bí kíp, những cái key point, gọi là những cái gì ta, những cái yếu tố quan trọng khi mà các anh chị chọn một dự án đầu tư EB5 an toàn. Và được mời đến tham dự buổi webinar ngày hôm nay đó chính là anh Brandon Sim, là giám đốc khu vực châu Á của công ty EB5 United, có rất nhiều năm kinh nghiệm trong việc quản lý các dự án đầu tư về EB5. Thì xin mời anh Brandon Sim ạ. Welcome, Brandon. Thank you for your time being here with us and share with our clients about how to choose the success EB5 projects. So please. All right, thank you. Yeah. Thank you so much, Trudy. And I just want to say hi and thank you to all the ImmiCa team for having me here today. It's always a pleasure to work with ImmiCa and speak to their clients. They do such a great job with all their clients, so appreciate it. Xin chào tất cả các anh chị, tôi là Brandon Sim. Cũng như mọi khi thì tôi rất là vinh dự có mặt trong cái khán phòng Zoom ngày hôm nay và luôn luôn tôi biết trân trọng những cái cơ hội để mà có thể chia sẻ những cái thông tin tới cho các cái khách hàng, các nhà đầu tư của ImmiCa. All right, so are you ready for me to start my presentation? Yes, please. All right, let's do it. Yeah. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng hướng tới phần chia sẻ, phần trình bày của anh Brandon về các cái yếu tố để có thể tạo nên một cái dự án thành công, EB5 thành công. Okay, so today I want to talk about what makes a successful project and how you can eliminate as much risk as possible as an investor through the EB5 program. Hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ tới các anh chị làm sao chúng ta có thể lựa chọn được một cái dự án EB5 thành công và làm sao chúng ta có thể hạn chế được những cái rủi ro thấp nhất đối với cái việc mà đầu tư thực hiện lựa chọn một cái dự án trong cái quá trình đầu tư EB5. The EB5 program, when you make an investment, it consists of two major components. And those components can each have risk. And so you want to lower those risks. And those include the immigration risk in the project that you're going into, as well as the investment risk, or how safe your money is. Khi mà đầu tư về, khi mà tham gia vào cái chương trình EB5 thì chúng ta sẽ cần chú ý đến hai cái yếu tố. Thứ nhất là yếu tố về yêu cầu của các cái về chương trình của di trú, và cái yếu tố thứ hai là yếu tố về mặt đầu tư, làm sao chúng ta có thể thỏa cái điều kiện của chương trình di trú và chúng ta cũng hạn chế được những cái rủi ro để bảo toàn được cái vốn EB5 của chúng ta. Right. So when applying for your green card through EB5, you will need to do the source of funds with your attorney. But in the project, the two main risks that you need to mitigate are making sure that you create 10 jobs for every investor and making sure that the project receives approval from the USCIS. Giai đoạn đầu tiên khi mà chúng ta đầu tư vào chương trình EB5 thì sẽ có hai cái yếu tố chính mà chúng ta cần phải quan tâm. Thứ nhất là cái việc mà chứng minh cái nguồn tiền, thì cái việc này chúng ta sẽ làm việc với các cái đơn vị tư vấn hoặc là luật sư của các anh chị. Và vấn đề thứ hai đó là cái dự án đấy có nằm trong đã được phê duyệt bởi Sở Di trú hay chưa. So projects can obtain exemplar approval or I-526 approvals, which show you that the project has been approved. And also, as long as construction is going on, then the project is creating jobs. So you can invest into projects that have the majority or maybe all of your jobs already created before you invest. Như vậy thì khi mà chúng ta đầu tư vào các cái dự án ấy, thì chúng ta sẽ để ý xem là cái dự án đấy đã nhận được cái chấp thuận trước của Sở Di trú hay chưa, hoặc là những cái dự án nào mà đã có cái đơn I-526 của các nhà đầu tư trước đó mà nhận được chấp thuận thì đây cũng là một cái dự án an toàn, hoặc là những cái dự án mà đang trong cái quá trình xây dựng, có nghĩa là đang trong cái quá trình tạo công ăn việc làm, hoặc là những cái dự án mà họ có thể có những cái lượng công ăn việc làm ước tính cho các nhà đầu tư, thì đây là ba cái yếu tố cần phải quan tâm khi chúng ta lựa chọn cái dự án. All right.
And so now I want to shift over to the investment risk in the project. And a few things that you need to be looking out for when you're making your investment are, one, what is the capital structure of the project? Is it created to reduce the risk for the EB5 investors? And I'll go into that in more depth in just a minute. Đối với về cái mặt đầu tư ấy, thì khi mà chúng ta tham gia một cái dự án, lựa chọn một cái dự án EB5 thì chúng ta sẽ cần quan tâm đến cái cơ cấu vốn của cái dự án đó, để những cái dự án nào mà có cái vốn của chủ sở hữu lớn thì nó sẽ giảm thiểu cái phụ thuộc vào cái vốn EB5. Okay. Another important key is the project under construction and creating jobs already? And then you want to look at what is the project? What is it actually? Is it a hotel? Is it hospitality? Is it mixed use? Is it residential? Is it commercial space? So what is the business models and is it being constructed? And so those are two main keys in this evaluation as well. Và một cái yếu tố nữa là chúng ta cần phải quan tâm, đó là cái dự án đó đang trong cái quá trình xây dựng hay không, và cái loại hình của cái dự án đấy là gì, có thể là khách sạn hay là bệnh viện, hay nó là một cái trung tâm các cái tòa nhà về thương mại, hay đó là cái khu nhà ở. Thì đây là những cái chúng ta cần phải biết chắc chắn được cái mô hình của cái dự án này của chúng ta là gì. All right, and the last few things are, you want to make sure that this project is going to be completed. So is all of the financing in place with or without the EB5? If we can't raise all of the EB5, is there enough money to finish the project? And then is the project going to offer you an I-526 guarantee that will pay you back your money if you have a denied I-526? And is the developer providing a completion guarantee? Are they guaranteeing that they are going to pay to finish the project if the project ran out of money? Và một cái yếu tố nữa thì chúng ta cần phải lưu ý, đó là cái việc mà dự án đó có cái nguồn tài chính sẵn sàng hay không, để mà tránh cái việc phụ thuộc vào vốn EB5. Và ngoài ra thì những cái dự án mà các anh chị họ có thể cung cấp được là những cái đảm bảo cho cái việc mà đơn I-526 trong cái trường hợp bị từ chối thì sẽ được hoàn tiền. Thì đây là một cái yếu tố rất là tốt để chúng ta lựa chọn. Ngoài ra thì cũng nên lựa chọn những cái dự án mà có cái bảo lãnh hoàn thành của cho cái dự án này, để tránh trong cái trường hợp mà các cái chi phí nó vượt lên thì bên chủ đầu tư họ cũng có thể trả những cái chi phí này và đảm bảo hoàn thành được cái dự án. Okay, and I want to give a brief explanation of how the money goes into the project. So when you're an EB5 investor, you are investing into this middle part here called the NCE. And this is an EB5 fund that you are buying one share of. You are then, this company right here is managed by my company, EB5 United. So we manage the EB5 fund for all the EB5 investors. Tôi sẽ giải thích là cái dòng tiền đầu tư của các anh chị sẽ đi vào dự án như thế nào. Ở đây các nhà đầu tư là EB5 Invest, các nhà đầu tư sẽ đầu tư một cái số tiền 900.000 đô vào một cái đơn vị gọi là NCE, là một cái doanh nghiệp mới thành lập tại Mỹ. Thì cái doanh nghiệp mới thành lập này được quản lý bởi trung tâm vùng là EB5 United, là quỹ của chúng tôi. Chúng tôi sẽ là đại diện quản lý cho cái công ty này giúp anh chị. Okay. Then we are making a loan from the fund to the project where the jobs are created, and the developer is developing the project. Sau đó thì quỹ sẽ thực hiện một cái khoản vay cho cái dự án của chúng ta để mà tạo công ăn việc làm, và đơn vị phát triển sẽ là cái đơn vị chủ sở hữu của cái dự án này. Okay. And we as the NCE manager, we only get paid when the project is successful and the loan interest payments are paid to the NCE. We don't make money from the developer. But sometimes the developer and the NCE will be the same. They'll raise their own money.
So this can cause a problem because you're lending the money to yourself. And so the developer's getting paid on this side and on this side. So at EB5 United, because we are not the developer, we are acting as a fiduciary. So we have the same financial interests as our investors. Như vậy thì ở cái vai trò là đơn vị quản lý quỹ thì cái thu nhập của chúng tôi là thu nhập chính của chúng tôi sẽ được tạo ra từ cái lãi suất của cái việc cho vay vốn EB5 cho quỹ. Như vậy thì chúng tôi sẽ độc lập với lại đơn vị phát triển một số các cái hình thức khác, một số các cái dự án khác trên thị trường, thì cái đơn vị quản lý quỹ đồng thời cũng là đơn vị phát triển của dự án. Do vậy thì nó có thể là có cái sự mâu thuẫn về lợi ích. Còn đối với chúng tôi thì EB5 United đứng ở cái vai trò là ủy thác được ủy quyền từ các nhà đầu tư để mà cái quản lý cái quỹ vốn EB5 này. One of the largest EB5 raisers in history was the developer and this NCE manager. And when COVID hit, they decided to stop paying interest to their investors because of the pandemic. That wouldn't happen with us because we would not allow the developer to stop paying those interest payments. But because they were the same, they were able to stop it. Trên thị trường hiện nay thì do cái dịch Covid thì có một số các cái đơn vị phát triển cùng với cái đơn vị quỹ thì họ đã dừng cái việc mà hoàn tiền lại cho các nhà đầu tư. Còn đối với quỹ của chúng tôi, EB5 United, chúng tôi không cho phép các cái đơn vị phát triển dừng cái việc trả lại tiền cho các nhà đầu tư như vậy, bởi vì cái thu nhập của chúng tôi chính là từ cái việc mà cho vay, là từ lãi suất của cái việc cho vay của quỹ EB5. Okay. So in a typical EB5 project, you will have a capital stack looking somewhat like this. So you will have usually about 50 to 60% of the money from a bank in the form of a loan, and then around 25 to 30% of EB5 in a loan, and the last 20 to 25% is developer equity. So if there's a problem with the project, the first to be repaid is the debt, the loan, then the EB5, and then last is the developer. The developer has the most risk, but makes the most money. The bank has the least risk and makes the least money. Thường thì một cái mô hình vốn EB5 thì sẽ có những cái cơ cấu chính như là vốn từ phía ngân hàng là thường là chiếm khoảng 50 đến 60% trong cái tổng cái cơ cấu vốn. Tiếp theo là vốn EB5 thì thông thường nó có thể là chạy từ 25 cho chiếm từ 25 cho đến 30%, và cuối cùng là vốn của chủ sở hữu là từ 20 cho đến 25%. Như vậy thì cái thứ tự ưu tiên hoàn tiền trước đó là từ phía ngân hàng, sau đó mới đến nhà đầu tư. Thì đối với những cái cơ cấu mà vốn mà chủ đầu tư bỏ tiền vào ít thì họ thường là họ sẽ có cái quyền lợi nhiều hơn, bởi vì cái số tiền họ mất thì nó sẽ ít. So the way to look at risk in projects, one, you need to look to see how far along in construction is, but when you're looking at the capital stack, the more developer equity that you have, the less risky it's going to make it, because the developer has to lose all of their money before the EB5 investors lose their money. So the more money the developer puts in, the less risk there will be on the EB5 investor. Như vậy thì một trong những cái cách mà chúng ta để mà có thể đánh giá được một cái dự án nó có an toàn hay không là ngoài cái việc mà xem xét cái thời gian để mà phát triển cái dự án đó nó có dài hay không, thì chúng ta cũng cần quan tâm đến cái việc là cơ cấu vốn của cái dự án. Cái chủ sở hữu, chủ đầu tư họ bỏ vốn càng nhiều thì cái vốn EB5 thì nó sẽ càng ít đi, và điều đó có nghĩa là cái giảm thiểu cái rủi ro cho các nhà đầu tư EB5. Okay, so how we separate ourselves from the rest of the industry in EB5 at EB5 United is we add more equity. So in our
current project, you can see 45% of the money is coming from the developer in the form of equity. The developer has to lose all $196 million before the EB5 investors lose money. Và điều gì để khiến cho các cái dự án của trung tâm vùng chúng tôi EB5 United tạo ra được sự khác biệt so với các cái dự án khác trên thị trường? Đó là chúng tôi yêu cầu cái chủ sở hữu đơn vị phát triển cái dự án bỏ cái nguồn tiền vào là chiếm phần lớn. Ở đây thì đối với cái dự án Montage tại bang Montana thì vốn chủ sở hữu đang chiếm 45% trong tổng cơ cấu vốn. Như vậy thì chủ dự án nếu mà có trường hợp xấu nhất thì họ sẽ phải mất một cái số tiền rất là lớn là 196 triệu đô trước khi các nhà đầu tư bị mất cái số tiền đầu tư của mình. So a few things about our current project in Montage to help explain how we keep it safe. Number one, we got a little bit lucky because we wanted a rural TEA, so we automatically have targeted employment status and can guarantee $900,000 for our investors. So because we did this in a rural area on the mountain, we did not have to shut down construction. We are still on time to complete the project on the same timeline as we had before COVID. Và đây là một số các cái thông tin về cái dự án Montage tại bang Montana của chúng tôi. Chúng tôi cảm thấy mình vô cùng may mắn bởi vì dự án này là một trong những dự án hiếm hoi mà được thỏa cái điều kiện vùng chi là vùng tạo công ăn việc làm mục tiêu của Sở Di trú sau ngày 21 tháng 11. Và đặc biệt là dự án này của chúng tôi thì không có, do là ở khu vực vùng núi cho nên không có bị ảnh hưởng bởi Covid, và cái tiến trình của việc xây dựng thì vẫn đang trong quá trình phát triển đúng như là theo cái kế hoạch. And the project now is closing, it's getting closer to 60% complete. And we are still under construction and we use a lot of safety measures. You can see on the helmets, there are a sensor on the workers' helmets. And so it tracks when they get too close to other workers. And then they test at the site 3 days a week for COVID. So if someone tests positive, they can look at their tracker and see who they were around at the site. Dự án này của chúng ta thì vẫn đang ở trong cái quá trình phát triển và hiện nay thì đang dự tính là cũng khoảng gần 60% cái tiến độ xây dựng. Ngoài ra thì cái việc xây dựng thì vẫn đang được diễn ra. Chúng tôi cũng ở bên công trường thì họ cũng áp dụng những cái biện pháp về bảo vệ cho nhân công, ví dụ như là gắn các cái cảm ứng ở trên cái mũ bảo hiểm để mà có thể tuân thủ đúng theo cái khoảng cách, theo cái quy định, và cũng có cái sự kiểm tra về y tế 3 tuần một ngày, đảm bảo sức khỏe cho công nhân thi công tại công trường. All right. And like we discussed, you want to be under construction. You can see the project here is fully erect. So that's a huge support to the investors because we have already created all 10 jobs for all the EB5 investors. Các anh chị có thể quan sát được cái hình ảnh mới nhất của các cái của công trường chúng ta thì cái lượng công ăn việc làm đây cũng là một cái vấn đề tốt và bảo vệ cho cái quá trình đầu tư của các anh chị, bởi vì cái lượng công ăn việc làm tạo ra thì đã được vượt qua theo yêu cầu cho mỗi nhà đầu tư rồi. All right. Once again, we have 45% developer equity and we required it that they have to keep 45% equity in the project. And we also have this, we get repaid prior to the developer. So the developer has to lose all of that 45% before we are impacted. Theo cái yêu cầu của chúng tôi thì bên đơn vị phát triển là chủ sở hữu của dự án cần phải đầu tư ít nhất là 45% vốn chủ sở hữu của mình vào đây. Đây là một cái điều kiện rất là an toàn, bởi vì nếu họ sẽ bị mất số tiền vô cùng lớn là 45% cái giá trị của cái dự án trước khi nhà đầu tư bị mất cái vốn EB5 của mình. All right. And lastly,
all the financing is in place. So we even have a bridge loan. So if we didn't finish the raise, we still have all there gives an I-526 guarantee to the investors and a completion guarantee to the project. So they guarantee to pay for the additional costs, if there are any, to finish the project if necessary. Tất cả các vốn yêu cầu cần thiết để mà hoàn thiện cái dự án này thì đã đều sẵn sàng, bởi vì dự án có một cái vốn vay bắt cầu để mà đảm bảo là không có phụ thuộc vào cái việc huy động vốn EB5 cũng như là vốn của chủ đầu tư. Ngoài ra thì chúng tôi cũng yêu cầu bên phía dự án có cái đảm bảo trong cái việc đơn trên cái đơn I526, tức là trong trường hợp đơn I526 bị từ chối thì sẽ được hoàn tiền, và một cái đảm bảo hoàn tất cái dự án trong cái trường hợp mà vốn chi phí nó vượt quá theo cái dự kiến ban đầu thì bên chủ dự án sẽ là đơn vị để mà bỏ cái số tiền này ra để hoàn tất cái dự án. A few other highlights. So this project, the Montage Hotel, is a 99-room, 5-star hotel with 39 residences for sale, and the 39 residences are selling for $360 million. Đối với cái dự án này, một số cái điểm nổi bật của dự án là một cái dự án của khách sạn 5 sao mang thương hiệu Montage, gồm 99 phòng và 39 khu căn hộ. Thì dự án này với tổng cái 39 khu căn hộ này sẽ được bán và dự kiến đem về cái số tiền đầu tư với số tiền doanh thu là hơn 300 triệu đô. Right, the project is automatically a targeted employment area at 900,000 because it's rural. It has all the jobs created for all the investors already, and those jobs don't go away, so your jobs are created already. And as well, we have exemplar and I-526 approval on the project. Dự án này thì thỏa cái điều kiện vùng tạo công ăn việc làm mục tiêu của Sở Di trú và đã được chấp thuận. Đặc biệt là đã có 2 cái đơn I526 của các khách hàng đầu tư trước đó đã nhận được cái đơn chấp thuận. Và Okay, Brian. Okay, and then of the residences, this is now sorry, this is a typo here. Now there are 18 residences sold for $139 million. Hiện nay thì đã có 18 cái khu căn hộ đã được bán, đem về doanh thu là 139 triệu đô. All right. And lastly, we have a very high net worth developer who's guaranteeing the project and guaranteeing the I-526 denial, if there was one. And they already have done an EB5 project and repaid that project successfully in the same city. It's the same developer, same everything. So this is a second phase of a successful EB5 deal. Và dự án này thì là một cái đơn vị phát triển của cái dự án này là có một cái tiềm lực tài chính rất là mạnh và có cái cam kết hoàn tiền trong trường hợp hồ sơ I526 bị từ chối. Ngoài ra thì dự án đã tạo ra được đủ công ăn việc làm. Nhà xin bổ sung một chút cái ý lúc trước là cái lượng công ăn việc làm tạo ra cho các nhà đầu tư khi đầu tư vào đây thì đã tạo ra đủ rồi, đủ theo cái yêu cầu rồi. And the reason why we are able to sell these residences for about $10 million a piece is because when you buy a residence, you can join a club called the Yellowstone Club, which is arguably the most exclusive club in the entire world. Chúng tôi cũng muốn giải thích một chút là tại sao với một cái giá là 10 triệu đô trung bình cho một cái khu căn hộ, tại sao nó lại có được cái sức hút và bán nhanh như vậy, thì bởi vì là khi mà mua cái căn hộ này thì chủ sở hữu sẽ được trực tiếp sẽ được trở thành cái thành viên của câu lạc bộ Yellowstone, là cái câu lạc bộ danh giá và độc quyền bậc nhất trên thế giới. So these are some of the members. You can see Bill Gates, Mark Zuckerberg, the Facebook CEO, Eric Schmidt's the CEO of Google, Oprah's a billionaire talk show host,
Justin Timberlake, Ashton Kutcher, so Mila Kunis and Jessica Biel. It's just a laundry list of billionaires and celebrities. They even denied the Kardashians last year because they didn't want their cameras at the site. So it is an incredible site and an incredible club. And once again, if you buy a place at Montage, you can join this club. Và những cái thành viên tiêu biểu của cái câu lạc bộ Yellowstone này như là Bill Gates hoặc là Mark Zuckerberg, là những cái CEO của Facebook hay là ngôi sao truyền hình Oprah Winfrey. Họ là những cái người mà rất là thích riêng tư và không muốn có cái sự tham gia hoặc có bất kỳ camera này hoặc là những cái người theo dõi. Do vậy mà khi mà tới đây thì họ đảm bảo được cái sự tận hưởng cái không gian của cái khu vực nghỉ dưỡng cũng như là tận hưởng được cái tham gia vào cái việc câu lạc bộ này. Okay, and quickly, I want to share here in the, where is this? One second. Oh, I'll do this in just a minute. Okay, let me fix that. Let me finish this. Sorry. All right, here's a quick little video to show you what's going on in the site. Đây là video giới thiệu về dự án, cập nhật mới nhất về tiến trình xây dựng. So just in summary, at EB5 United, we've raised more than $500 million through the EB5 program. We've had a 100% success rate with all of our I-526 and I-829 petitions. So we've helped more than 1,000 investors obtain over 2,000 green cards for themselves and their family members. Đôi chút thông tin về trung tâm vùng của chúng tôi EB5 United thì chúng tôi đã thu hút được hơn 500 triệu đô các vốn EB5, trong đó thì cái tỷ lệ chấp thuận trên đơn I526 cũng như I829 của chúng tôi đang đạt tỷ lệ tuyệt đối là 100%. Chúng tôi đã giúp cho 1.000 các nhà đầu tư có được cái thẻ xanh cùng với gia đình của họ, tổng số lên tới hơn 2.000 thẻ xanh. All right. And the last thing I wanted to do here, I would like to share really quick. So we just made a construction update at the site. I went up there in August, and we have it now with the Vietnamese subtitles. So I have it here to share. Okay, thank you, Brian. Sales update, and there's a construction update at the site, and then a sales update to talk about how well all the residences are selling in Yellowstone Club. Và tôi muốn giới thiệu tới các anh chị cái thông tin mới nhất, cập nhật nhất về tiến trình xây dựng của dự án tại công trường vào tháng 8 năm nay, năm 2020, và các cái thông tin mới nhất về việc bán các cái khu căn hộ ở đây. Chúng tôi cũng có cái phần chuyển ngữ sang tiếng Việt rồi. Xin mời các anh chị theo dõi. Thank you, Brandon. All right, thank you.